43 câu nói hay nhất về tình yêu cuộc sống. 1. Những người hay cười, đôi khi chỉ là họ che giấu đi cuộc sống chứa đựng những nỗi buồn, họ luôn cần người khác yêu thương. 2. Cuộc sống vốn ngắn ngủi, vì vậy hãy dành sự yêu thương cho những người xứng đáng. 3. Trong cuộc sống của con người luôn ngược đời, người quan tâm bạn thì bạn không màng. Người lạnh lùng, ớ hờ với bạn thì bạn lại theo đuổi. Cuối cùng, người bị tổn thương đầy mình là chính bản thân. 4. Đừng bao giờ thay đổi cuộc sống của bản thân vì một người khác. Nếu họ không thể tiếp nhận một con người nhiều điểm xấu là bạn, thì cũng không xứng để có được một con người với nhiều điểm tốt là bạn. 5. Người khác nói tới cách sống của bạn cũng chẳng ảnh hưởng gì tới bạn, bạn sống thế nào cũng không có liên quan gì đến người ta, muốn có cuộc sống tốt đẹp thì đừng để tâm tới họ. 6. Không bao giờ được dùng những lời đau lòng để làm tổn thương đến người mà bạn yêu thương vào những lúc bạn có tâm trạng tồi tệ. 7. Một người đàn ông sẵn sàng vì bạn mà theo đuổi một thứ chưa chắc đã vì bạn, vì những thứ anh ta cố gắng theo đuổi vì chính cuộc sống của họ. 8. Hãy sống theo con đường mà cuộc đời bạn đã chọn, đừng sống hộ cuộc sống của người khác. 9. Có 3 thứ cần lãng quên để cuộc sống bình yên hơn, là 10. 4 cái cần có để cuộc sống ý nghĩa hơn, có sự nghiệp, có bạn tri kỷ, có người bạn trăm năm với tình yêu đích thực, cuối cùng là một mái ấm gia đình. 11. Sống đơn giản hơn với 6 điều này, không nhất thiết đổi mới chiều ăn. Không nên khát mới uống, hối hận đúng lúc, đừng để đến già, hãy nghỉ trước khi bạn thấy mệt, khám sức khỏe trước lúc bệnh, đừng nên buồn ngủ mới đi ngủ. 12. Mỗi con người sinh ra trên thế giới không phải để tan biến đi như những hạt cát vô danh, họ sinh ra là để in lại dấu chân trên mặt đất, in dấu trong lòng những người khác. 13. Đừng che giấu yêu thương, hãy nói cho mọi người xung quanh bạn biết bạn yêu thương họ rất nhiều, hãy nói những câu nói đẹp và ngọt ngào nhất khi bạn có thể nói. Đừng giữ lại những lời nói yêu thương quan bên kia thế giới. 14. Hãy trao cho người khác những câu nói chân thành nhất, hãy cho người đó biết đấy là cái quý giá nhất mà bạn có. 10 câu nói hay về cuộc sống quanh ta. 15. Hãy luôn nhớ câu nói không có gì là tuyệt đối, đừng buồn khi bạn thất bại, sai lầm nhất của con người là không mắc sai lầm. 16. Đừng cố kiếm nhiều tiền, ước mơ cao sang, cố gắng khiến người khác biết bạn giàu có, hãy cố gắng làm cho cuộc sống của bạn ý nghĩa hơn, vì bạn không thể mang theo gì khi chết đâu. 17. Khi cuộc sống quá phức tạp, hãy làm cho nó đơn giản đi, hành động tốt nhiều hơn là nói miệng. 18. Đừng khi quyết định việc gì khi bạn đang xúc động, dù vui hay đang buồn, nó sẽ khiến cuộc sống của bạn gặp rắc rối. 19. Thời gian là miễn phí nhưng nó vô giá. Bạn không thể sở hữu nó, nhưng bạn có thể sử dụng nó. Bạn có thể dùng nó, nhưng bạn không thể giữ nó. Một khi bạn làm mất nó, bạn sẽ không thể nào có lại được nó. 20. Trong cuộc sống hiện đại, nụ cười giúp bạn giải quyết nhiều vấn đề, còn im lặng giúp bạn tránh xa vô số vấn đề rắc rối. 21. Cuộc sống luôn bất công, ngừng than phiền. Hãy tạo ra giá trị riêng cho bản thân bạn. 22. Lo lắng sẽ cướp đi thời gian và niềm vui của bạn, bớt suy nghĩ khi nó không có thay đổi giúp ích cho bạn. 23. Không tranh cãi với kẻ ngu, nếu không sẽ không biết ai là kẻ ngu thực sự. 24. Bộc lộ nóng nảy ra bên ngoài là bản năng của con người. Kìm nén được nóng nảy là người có bản lĩnh. 25. Duyên phận đời người được ví một cuốn sách, đọc qua loa thì chúng ta sẽ chẳng để tâm, nếu chăm chú để đọc sẽ khiến con người phải rơi nước mắt. 26. Trả thù không thể hóa giải được thù hận, khoan dung, tha thứ mới có thể làm được việc đó, hãy để cuộc sống của chúng ta được yên bình. 27. Những thứ bẩn thỉu nhất không nằm ở vẻ bề ngoài, mà nó nằm ở trong tâm hồn của con người. 28. Phía sau một cuộc đời tươi đẹp là không ít những đau khổ. 29. Nỗi đau lớn nhất cuộc đời con người là con cái muốn báo hiếu nhưng cha mẹ không còn nữa. 30. Cuộc sống vui vẻ là phương thuốc kỳ diệu giúp con người có sức khỏe tốt. Người có cuộc sống vui vẻ là người có cuộc sống trường thọ. 31. Điều quan trọng nhất trong cuộc sống vợ chồng đó là không biết mệt mỏi, còn có tồn tại tình yêu hay không chỉ là thứ yếu mà thôi. 32. Với một người đàn ông có tài chỉ cần một người phụ nữ nhạy cảm, biết quan tâm và chia sẻ, vì chúng ta đều biết cả hai người có tài cùng trong một mái nhà là quá thừa. 33. Sự thịnh vượng tốt nhất và tệ nhất của một người đàn ông là vợ anh ta. 34. Anh em cãi nhau cả ngày không mất, vợ chồng cãi nhau một lúc thành người dưng. 35. Hạnh phúc của vợ chồng là vì nhau mà cố gắng, vì nhau mà tin tưởng và vì nhau mà thay đổi. 36. Trong cuộc sống vợ chồng, người đàn ông có bổn phận và trách nhiệm là phải che chở cho người vợ. 37. Trong cuộc sống vợ chồng, không có gì thật cao quý và đáng kính trọng hơn lòng chung thủy. 38. Hãy cố gắng để người vợ khiến chồng mình vui vẻ trở về nhà, hãy để người chồng cảm thấy phải hối tiếc khi mình rời xa. 39. Chồng giận thì vợ phải lui, vợ chồng cùng giận thì dùi nó quăng. 40. Đã là vợ chồng thì đừng bao giờ để lòng sĩ diện lên ngôi, như vậy tình vợ chồng mới có thể bền lâu. 41. Độc thân không đáng sợ, đáng sợ là đang yêu mà cảm giác như chỉ có một mình. 42. Tình yêu không sớm thì muộn nó cũng đến, chỉ là tôi phải chờ cho nó đến đúng lúc đúng người. 43. Không sự không nhất thiết phải có người yêu thì mới gọi là hạnh phúc.